Quản lý trang thiết bị cơ sở y tế đóng một vai trò quan trọng trong việc cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe an toàn và chất lượng. Đằng sau công việc khám chữa bệnh của các bác sĩ là sự hỗ trợ 24/24 của đội ngũ chuyên gia, chịu trách nhiệm về sự vận hành thông suốt của các kỹ thuật hạ tầng và toàn bộ thiết bị y tế trong bệnh viện, đảm bảo an toàn vận hành và an toàn cho bệnh nhân. Là một bệnh viện được xây dựng và vận hành theo chuẩn quốc tế, hoạt động quản lý trang thiết bị cơ sở y tế của bệnh viện FV được tổ chức JCI đánh giá rất cao. Không những vậy, trong nhiều năm vừa qua, bệnh viện FV thường xuyên tổ chức các buổi hội thảo về quản lý kỹ thuật tại cơ sở y tế để chia sẻ kinh nghiệm thực tiễn cho cộng đồng y khoa. Tiếp nối những hoạt động đó, vào ngày 21 tháng 6 năm 2024 vừa qua, tại thành phố Hồ Chí Minh, bệnh viện FV đã tổ chức hội thảo quản lý trang thiết bị cơ sở y tế lần thứ 3. Hội thảo thu hút 150 khách mời, bao gồm nhiều diễn giả quốc tế, các nhà quản lý, ban giám đốc các bệnh viện, các phòng khám, những chuyên gia quản lý y tế. Đây là những người có tham gia vào việc quản lý và vận hành các trang thiết bị y tế cho bệnh viện. Bên cạnh đó, hội thảo còn thu hút được sự tham dự của những giảng viên, sinh viên đại học chuyên ngành quản lý trang thiết bị y tế. Buổi hội thảo quản lý trang thiết bị cơ sở y tế này thực chất là một lễ hội về quy trình của hệ thống tuyệt vời mà mỗi bệnh viện đã tuân theo trong một thời gian dài nhằm đảm bảo an toàn cho bệnh nhân. Chúng tôi muốn chia sẻ những phương pháp thực hành tốt mà chúng tôi đang thực hiện bên cạnh công tác lâm sàng chất lượng cao mà bộ phận lâm sàng của chúng tôi đang cung cấp cho bệnh nhân. Những người đến bệnh viện có thể cảm thấy an toàn khi ở trong một bệnh viện có cơ sở vật chất hàng đầu. Vì vậy, mọi thứ trong bệnh viện của chúng tôi đều ở trạng thái tốt, tuân thủ các thông lệ quốc tế tốt nhất và chúng tôi muốn chia sẻ điều đó với mọi người. Hội thảo đã đề cập tới nhiều vấn đề mới mẻ trong lĩnh vực quản lý trang thiết bị cơ sở y tế theo hướng thích ứng với môi trường và ứng dụng công nghệ số nhằm hỗ trợ công tác khám chữa bệnh hiệu quả hơn, đồng thời đảm bảo sự an toàn cho bệnh nhân. Tại hội thảo lần này, diễn giả và khách tham dự đã thảo luận về tầm quan trọng của việc quản lý các mảng kỹ thuật khác nhau trong bệnh viện nhằm đem lại an toàn cũng như sự hài lòng cho bệnh nhân. Những kiến thức chia sẻ tại hội nghị rất quý giá trong việc lập kế hoạch cho các bộ phận khác nhau của bệnh viện nhằm đảm bảo duy trì các thiết bị và công nghệ trong tình trạng tốt, vận hành đúng chức năng. Trong đó, điểm nổi bật là các vấn đề quản lý cơ sở hạ tầng hiện tại và tương lai, đề xuất các giải pháp phát triển bền vững, chia sẻ những đổi mới sáng tạo, phục vụ trải nghiệm và an toàn bệnh nhân. Tôi cho rằng đây là một sáng kiến tuyệt vời của một bệnh viện tư nhân khi hợp tác với các chuyên gia để trao đổi về những phát triển mới nhất trong lĩnh vực quản lý và phát triển cơ sở y tế. Công ty Siemens Healthineers của chúng tôi có mối quan hệ hợp tác lâu dài với bệnh viện FV. Họ là một trong những đối tác đáng tin cậy của chúng tôi và luôn đi đầu trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe tư nhân, cung cấp dịch vụ chăm sóc y tế chất lượng cao và dễ tiếp cận. Điều này hoàn toàn phù hợp với giá trị của Siemens Healthineers. Do đó, chúng tôi luôn vui mừng được hỗ trợ các đối tác đáng tin cậy trên hành trình phát triển, mang lại dịch vụ điều trị tốt hơn và cải thiện khả năng tiếp cận dịch vụ y tế cho mọi người. Có thể nói, nội dung được chia sẻ trong buổi hội thảo thực sự là những kiến thức hữu ích giúp các chuyên gia hoạch định xây dựng một cơ sở y tế hoặc lên chiến lược phát triển trang thiết bị y tế, như là thông tin về những công nghệ mới nhất, những máy móc thiết bị hiện đại nhất để phục vụ cho việc chăm sóc sức khỏe cũng như việc khám và chữa bệnh cho bệnh nhân. Ví dụ như ứng dụng thuật toán AI trong phân tích chẩn đoán và điều trị, hệ thống bệnh lý kỹ thuật số, công nghệ in 3D ứng dụng trong y tế, công nghệ thực tế tăng cường và thực tế ảo trong khám chữa bệnh, khám bệnh từ xa. Theo tôi, điều then chốt khi đổi mới công nghệ y tế trong các cơ sở y tế là cân nhắc những gì mình cần. Bệnh viện hoặc là nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe cần hiểu loại công nghệ mà mình muốn trang bị. Một khi có được những công nghệ đó thì cần lên kế hoạch. Ví dụ, nếu tôi muốn đưa robot vào bệnh viện, tôi cần lên kế hoạch như thế nào? Hiệu quả phụ thuộc vào cách mà chúng ta quản lý việc áp dụng công nghệ, đào tạo con người, kiến thức của nhân viên và quy trình cần thay đổi từ cũ sang mới để phù hợp với công nghệ mới. Đó là những điều cần phải cân nhắc và là điều quan trọng nhất khi áp dụng và đổi mới công nghệ trong việc chăm sóc và dịch vụ của chúng ta hàng ngày. Hội thảo cũng đề cập đến ý tưởng xây dựng mô hình bệnh viện xanh trong bối cảnh thế giới đang phải ứng phó với vấn đề biến đổi khí hậu. Mô hình bệnh viện xanh sẽ đảm bảo thực hiện các yêu cầu từ việc giảm thiểu rác thải, tiết kiệm vật tư tiêu hao, giảm điện năng tiêu thụ, giảm phát thải CO2 cho đến việc tái chế chất thải, sử dụng năng lượng mặt trời.
Bên cạnh đó, nhà quản lý cũng phải xem xét yếu tố giảm thiểu tác động tới môi trường khi chọn mua sắm các máy móc mới cũng như thực hiện các yêu cầu khác trong quá trình vận hành bệnh viện. Thì chúng tôi có cái sự kết hợp với lại bên bệnh viện FV từ lâu. Chúng tôi đã kết hợp và làm việc với nhau với nhiều phương diện. Thứ nhất là trường đại học quốc tế cũng như bệnh viện FV đã ký kết MOU với nhau để hỗ trợ. Thứ nhì, chúng tôi cũng đã tổ chức những cái buổi những cái lớp đặc biệt để mà sinh viên của chúng tôi có thể qua bên bệnh viện FV để mà nghe trình bày về những cái thiết bị y tế mà bệnh viện FV đang sử dụng. Thiết bị được sử dụng như thế nào và được quản lý như thế nào ở trong bệnh viện. Về cái câu hỏi là nó có ích gì cho sinh viên của chúng tôi hay không, thì câu trả lời là rất là có ích. Tại vì đây là những thứ mà chúng tôi không dạy được ở trong cái môi trường hàn lâm. Đây là những cái trải nghiệm rất là thực tế. Do đó là những cái gì mà các em sinh viên của chúng tôi học hỏi ở trong cái lớp tổ chức chung với lại FV đó, là nó cho sinh viên chúng tôi có một cái trải nghiệm rất là thực tế. Do đó là khi các em đó ra ngoài làm việc thì các em hiểu rõ và nhất là cái vấn đề mà quản lý các thiết bị y tế. Có thể thấy trong nhiều năm vừa qua, bệnh viện FV luôn sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm của mình cho các cơ sở y tế bạn. Đồng thời, bệnh viện cũng hợp tác với các trường đại học để hỗ trợ các trường đào tạo nhân lực. Đây là một trong những nỗ lực của FV nhằm góp phần nâng cao chất lượng ngành y tế trong nước, giúp cải thiện năng lực chăm sóc sức khỏe cho người dân.